Ông chủ, ở đây có món hầm đặc biệt nào không? Cái nồi này không phải sao? Nhỏ quá. Có lớn hơn không? Có chuyên gia bán nồi này được không? Nhỏ, cái này cũng đủ cho gia đình anh rồi. Lớn hơn chút nữa, tốt lắm. Lại đây, chàng trai. Không phải nhà anh thì không có nồi lớn, này, nhìn tôi này. 10 người có thể dùng gan nguyên chất. Không có sóng gió. Món xào, thịt hầm, bánh nướng, còn chưa dán đáy. Cái nồi này được không? Được rồi, cho tôi một ngụm đi. Hôm nay ở đây, tôi thấy anh thật là vô dụng. Anh không biết là anh có thấy không? Của anh đây.